Mến chào các bạn. Theo như là yêu cầu của rất là nhiều người, những người thân trong gia đình của mình, các cháu và nhất là con gái của mình, thì hôm nay tụi mình sẽ đến thăm tiệm Toys R Us. Đây là một tiệm đồ chơi rất là nổi tiếng ở nước Mỹ, đã từng có trong nhiều năm qua. Nhưng mà hiện giờ thì tiệm đang đăng bản Going Out of Business, là sẽ chuẩn bị để đóng cửa dẹp tiệm đó các bạn. Cho nên là đây là cơ hội cuối cùng để chúng ta đến thăm cái tiệm bán đồ chơi nổi tiếng ở nước Mỹ. Vì chúng ta có rất là nhiều người có kỷ niệm với cái tiệm này. Có những người trước kia cũng là những đứa trẻ, những đứa con nít rất là mê những cái đồ chơi từ cái tiệm Toys R Us này, và sau đó thì trở thành parent, trở thành cha mẹ, và cũng đã từng mang con đến đây để mua những cái đồ chơi cho các con của mình, cũng giống như là cái trường hợp của con gái của mình. Thì con gái của mình trong cái thời gian tuổi thơ á, thì tụi mình thường hay mang con đến đây để cho con chơi, nhìn ngắm những cái đồ chơi rồi mua những cái đồ chơi mang về nhà. Cho nên là hôm nay con yêu cầu mình, cũng như các đứa cháu của mình yêu cầu mình sẽ làm một cuốn video này để giữ lại một cái kỷ niệm thời tuổi thơ của các cháu, cái tuổi thơ mà vẫn còn chơi những cái đồ chơi rất là simple, rất là đơn giản tại tiệm Toys R Us. Mình xin mời các bạn cùng theo dõi với mình nha. Con này cho cô Bo với Betty được nè. What happened con? Everything 40% off today. Mấy cái slide này trampoline này mua. Mẹ mà lên trên đó chắc mày xỉu quá. Đây là những dụng cụ, những cái trò chơi mà chúng ta có thể mua và đặt ở sau cái sân vườn của mình đó các bạn. Thì hồi nhỏ con gái mình rất là mê những cái trò chơi này, mình thường hay mua rồi để ở ngoài sau vườn. Khi mà rảnh rỗi thì mình cho con ra chơi, con rất là thích. Cho nên là khi mà con nhìn thấy thì hầu như là những cái kỷ niệm tuổi thơ nó trở về với con của mình đó. Rồi con của mình rất là cảm động. Nhưng mà bây giờ thì tuổi đã lớn rồi, những cái món đồ chơi này không còn thích hợp với con nữa. Con chỉ đứng ngắm và nhớ về cái tuổi thơ hồn nhiên của mình mà thôi. Mình hôm nay thấy cũng có rất là nhiều gia đình, có những cha mẹ, những parents thì cũng dẫn con cái của mình đến đây. Chắc có lẽ là họ cũng có một cái tâm trạng cũng giống như là vợ chồng với lại con gái của mình. Thì thứ nhất là mang con đến đây để cho các con một lần nữa, cơ hội cuối cùng để các con có thể nhìn ngắm những cái món đồ chơi ở cái tiệm Toys R Us. Cái tiệm này đã cùng lớn lên với các con của mình ha, và cũng là những cái cơ hội cuối để mình có thể mua sắm những cái thứ đồ chơi, những vật dụng, những cái equipment mà để có thể mình ráp ở ngoài sau vườn của mình. Rồi những cái đồ chơi mùa hè biển như thế này á thì mình thấy giá rất là rẻ, như là hôm nay là 40% off đó các bạn. Cho nên là tiệm cũng có rất là nhiều người đến để tham quan, đưa con cái đến để mua ha các bạn ha. Bây giờ thì con gái của mình đang đứng trước một cái khu vực thì bán những cái khăn tắm đó các bạn. Thì
như các bạn cũng biết thì những cái người design những cái loại đồ chơi, những cái vật dụng như thế này thì họ cũng theo những cái thị hiếu, những cái movie mà của những các hãng movie lớn như là Disney, Walt Disney rồi này nọ đó, thì họ sẽ design ra những cái món đồ chơi, những cái khăn tắm như vậy để làm cho các em thích. Thì các em sẽ mua sắm nhiều, được đòi cha mẹ mua sắm nhiều ha. Như là những cái khăn tắm này thì toàn là những cái nhân vật của những cái movie nổi tiếng. Còn đây là một cái kitchen, thì mình cũng chỉ cho con gái của mình để con gái của mình nhớ lại. Thì cách đây khoảng hơn 15 năm trước thì tụi mình cũng mang con với lại một cái người cousin của con gái của mình đến đây để sắm cho hai cháu một cái kitchen để mà về chơi trong mùa hè. Còn đây là những cái món đồ chơi khác nữa ha các bạn. Vào cái tiệm này thì không những các cháu mê mà mình thấy là mình cũng mê nữa. Chính bản thân mình người lớn mà mỗi lần mà đi đến tiệm Toys R Us như thế này thì mình cũng thích lắm, tại vì nó màu sắc rồi nó có đầy đủ đồ chơi, nó có những cái đồ chơi rất là dễ thương. Nó cũng gợi nhớ cho mình một thời khi mà mình là còn con nít đó các bạn. Thời đó thì mình không có đầy đủ như các cháu bây giờ ở đây, nhưng mà mình nhớ lúc đó mình có một con búp bê thế là con búp bê đó nó cũng ở với mình, chơi với mình đến khi mà mình lớn, thiệt là lớn, mình mười mấy tuổi rồi thì mình mới không còn thích nữa chứ. Mình cũng nói với con là nhân dịp này thì con xem coi có những cái đồ chơi nào mà rẻ, mà các em ở nhà là những đứa cousin của con gái mình con của em trai em gái và anh hai của mình rồi này nọ đó, mà nếu các cháu cái món nào thích hợp thì mình cũng sẽ mua và để dành đó để mình có thể cho các cháu vào những dịp như là birthday, sinh nhật hay là những dịp lễ lớn như là lễ Noel sắp tới đó các bạn. Cho nên là mình cũng kêu con gái mình thì thấy có những cái món nào mà hợp với các em đó, cousin của con gái mình á, thì cứ mua đi rồi mình sẽ để dành và sẽ cho các cháu của mình trong những dịp sắp tới. Bây giờ thì tụi mình đang ở một cái section bán những cái Lego về cái Star Wars. Đây là những cái món đồ chơi mà các em trai, thậm chí những em gái mình thấy nó cũng mê lắm. Như là hai đứa cháu của mình ở nhà thì trai gái gì nó cũng mê đồ chơi như là thế này hết. Các bạn biết không, Toys R Us là nó đặc biệt là nó bán đầy đủ các loại đồ chơi cho từng mọi lứa tuổi. Kể cả những em bé mới sinh ra vừa biết cầm, vừa biết nắm, vừa biết để những cái gì mà mình có thể cầm được, nắm được vào miệng thì Toys R Us nó cũng có những cái đồ chơi cho các em bé nhỏ như thế này. Thường là những cái first toy thì thường cha mẹ thường hay đến đây để mua cho con cái của mình những cái món đồ chơi đầu tiên trong đời đó các bạn. Như bây giờ thì con của mình đang đứng trước một cái section bán những cái đồ chơi như là cái món này là các bạn. Thì con của mình cho biết là khi con mình còn học ở tiểu học thì thường khi những lúc ra chơi thì con thường hay được các thầy cô cho chơi những cái trò chơi này, cái món trò chơi này cùng với các bạn. Cho nên là bây giờ con đã học đại học rồi, nhưng khi nhìn lại những cái món đồ chơi mà con đã chơi với các bạn ở trong trường khi thời học tiểu học thì con của mình nó cũng rất là bồi hồi, nó cũng rất là xúc động. Thì mình cũng có nói với con là hãy mua cái đó và hãy giữ lại để mà kỷ niệm. Những cái kỷ niệm đẹp như thế này thì mình nên giữ lại, phải không các bạn? Đây là cái section mà bán những cái trò chơi cho các em gái đó. Con gái mình rất là mê khi con còn con nít đây.
bấm thử rồi con. Will you help me blow my nose? Oh, she's sick. That's why her nose get red. Look at her nose. I feel a little bit better. Oops. Còn miếng. Hết stress rồi con, hết stress rồi. Juice, please. I need a hug. I need a hug. My nose feels stuffy. Tissue, please. She can cry too. I love Here. you. So cute. Wrestling nó có một WWE. Còn đây là những trò chơi rất là thích hợp cho các em trai, tại vì con trai thì thường nó thích những cái trò chơi bạo dạn hơn hết các bạn. Chẳng hạn như là đứa cháu trai của mình ở nhà thì vô cái section này là mê lắm, cứ tỉ tê với lại ba mẹ, rồi cuối cùng thì cũng mua được một chiếc mang về nhà. Nhưng mà ở nhà mình thì cũng ông bà nội cũng không có cho cháu chơi nhiều, tại vì chiếc xe này nó cũng rất là mạnh đó các bạn, nó cũng chạy và cái tốc độ cũng nhanh, cũng khá mạnh đó, cho nên là cũng rất là nguy hiểm. Thì hôm nay là đang 40% off đây cho một cái chiếc BMW rất là đẹp. Mình đây mà mình còn mê nữa đó. Có chiếc xe của con chuột Mickey, chắc là nếu mà con gái mình còn nhỏ thì thế nào cũng đòi mua chiếc xe này. Cho nên là mọi thứ ở cái tiệm này nói chung là rất là đẹp và đồ chơi rất là nhiều, đủ thứ các loại đồ chơi cho từng mọi lứa tuổi luôn. Chẳng hạn như bây giờ đó, trong cái thời gian sau này đó các bạn, mỗi khi mà đến cái tiệm Toys R Us này thì là mỗi người đi về một hướng. Chẳng hạn như là mấy đứa em trẻ nhỏ đó, con gái thì đi về phía cái bên section của con gái, con trai thì đi về những cái section của con trai. Còn người lớn thì nhiều khi mình thấy những cha mẹ thì mẹ hay cha thì lại đi vào những cái video game, những cái nơi mà bán music, bán nhạc, bán phim. Cho nên là cái tiệm Toys R Us này một khi mà đến đây thì nó thích hợp cho từng mọi lứa tuổi luôn, chứ không hẳn là chỉ cho những đứa con nít thôi. Mình đang đứng trước một chiếc xe đồ chơi mà mình tin chắc rằng các em trai ở đây không ai lạ gì với chiếc xe McQueen này, phải không các em? Bây giờ thì gia đình của mình đang đứng xếp hàng để được trả tiền cho cái buổi shopping cuối cùng tại tiệm Toys R Us. Mình xin nói lời chia tay với Toys R Us và xin cảm ơn Toys R Us đã cùng lớn lên với tất cả các em thiếu nhi. Trong đó có con gái của mình và tất cả các cháu của mình. Một điều mà mình tin chắc rằng trong tất cả các em thiếu nhi, trong mỗi trái tim của các em sẽ không bao giờ quên được tiệm Toys R Us của chúng ta. Có phải không các em?